Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh tráng chảo này, mình thấy rất là ngon, đơn giản nè, ngon như là bánh bò nướng vậy đó, mà mình làm rất là dễ luôn. Chỉ với cái chảo chống dính, chờ thêm chút xíu thời gian để mình trộn bột nữa thì các bạn đã có được cái món bánh ngon cho cả nhà thưởng thức luôn rồi nè. Bây giờ thì cùng mình vào bếp để thực hiện luôn ha. Trước hết là mình dùng ở đây 2 chén bột gạo là 300g. Còn bên này là 120g đường thì tùy ý thích. Thêm muối, vani, một cái trứng gà lớn cho nó béo ngon, một muỗng cà phê men khô, men ngọt, loại men làm bánh mì, các bạn bấm vào góc trái video để mua nha. 500ml nước cốt dừa, nước cốt béo béo cho nó ngon. Rồi bây giờ cho hết 300g bột gạo vào thau, một muỗng cà phê men khô 4g, đường là 120g, thêm chút muối. Rồi vani các bạn cũng cho hết trực tiếp vô bột luôn. Một cái trứng gà lớn, còn nếu mà cái trứng gà mà loại nhỏ thì 2 cái cho nó ngon ha. 500ml nước cốt dừa nè, hoặc là các bạn dùng sữa tươi không đường cũng ngon. Sẽ trộn đều phần bột lên. Cái lượng đường mình cho vào đây là nó vừa ngon á, nếu mà các bạn ăn ít ngọt cũng có thể giảm lại. Tại vì cái lượng đường vào trong bột không ảnh hưởng gì đến chất lượng của bột đâu, chỉ là cái độ ngọt nhiều hay là ngọt ít thôi à. Rồi bây giờ trộn thật là đều. Mình phải để cho bột thật là mịn luôn ha. Thì phần bột nó sẽ lỏng lỏng chứ nó không có quá đặc đâu. Nếu mà đặc quá là bánh nó cứng. Các bạn trộn đều xong rồi bây giờ mình sẽ đậy kín lại để mình chờ cho bột nó nở nè. Nếu có nắng thì đem phơi nắng cho nó nhanh, còn không có thì ngâm ở trong cái thau nước nóng á. Các bạn sẽ chờ từ 1 cho đến 2 tiếng đến khi mà bột của mình nó nở lên gấp đôi cái lượng ban đầu là được nha. Phần bột nó nở đều, lúc này cái màng bọc nó phình lên, nó có cái hơi nó bốc lên luôn nè. Có nắng chút xíu nên mình đem nó phơi nắng đó. Còn nếu mà trời lạnh quá là các bạn phải ngâm ở trong thau nước nóng, chứ không thôi là bột rất là lâu nở. Phần bột sau khi mà nở xong mình thấy nó sủi bọt lên nha. Đây mình khuấy đều cho các bạn xem nè. Những cái bong bóng nhỏ nhỏ bên trong rất là nhiều luôn. Khuấy thật là đều để cho nó loại bỏ bớt những cái bong bóng bọt này thì phần bột của mình ra nó mới mịn. Để gần nè, các bạn thấy quá trời nhiều bong bóng thì bột nó mới đạt ha. Mình chuẩn bị cái chảo, mình cho vào trong chảo chút xíu dầu ăn rồi làm nóng chảo, sau đó hãy cho bột vô ha. Chảo phải nóng, bột của mình nó mới nở ngon. Có một chút dầu ăn thôi, tại vì chảo chống dính không có cần dầu nhiều đâu, chỉ cho vào lúc ban đầu. Rồi đậy nắp lại để thì lửa thiệt là nhỏ cho nó chín. Sau khi mà mình thấy hơi nước nó bốc nhiều lên trên cái nắp á, nhớ kiểm tra nha, thấy cái viền bánh nó vàng là được rồi đó. Là ở bên dưới nó đã vàng rồi, chứ các bạn để lâu quá là nó sẽ bị khét. Mình sẽ trở lại mình nướng thêm một mặt ở trên nữa cho nó đẹp và nó giòn ngon. Còn nếu các bạn nướng một mặt thì cũng được nha, bánh mỏng nó cũng chín rồi đó. Chờ cái mặt ở bên dưới nó vàng nữa là cái bánh của mình nó hấp dẫn lắm, thơm phức à. Rồi sẽ cho bột vô mình nướng tiếp. Lần 2 thì không có cần phải cho thêm dầu đâu, tại vì trong bột mình đã có nước cốt dừa, nó cũng có cái chất dầu đó. Nếu thích cái bánh dày thì mình đổ bột nhiều. Đậy nắp lại, nó có hơi nó mới chín ở bên trong. Chờ chút xíu vài phút là bánh của mình nó chín nha. Thơm quá chừng luôn, thơm bát ngát, mùi nước cốt dừa và mùi bánh bò truyền thống. Làm cái cách này mình thấy rất là dễ luôn á, làm xong rồi là các bạn sẽ bị ghiền cái món bánh này luôn. Nó vừa dễ làm mà nó vừa ngon, làm lại nhanh gọn lẹ cấp tốc, không có cần mình phải nhồi bột cho nó cực ha. Chỉ tốn thời gian ủ bột chút xíu thôi mà ra bánh rất là ngon, nó thơm đúng cái vị bánh truyền thống luôn. Rồi cứ nướng tiếp cho nó hết bột. Bánh nướng xong thì các bạn cứ lấy qua, mình để ra bên nha. Cứ xấp nó lên vậy nè. Nướng nhanh lắm, một cái bánh trong vài phút là nó chín. Cái mặt bánh ở bên trên các bạn nhớ chở bề cái mình nướng cho chút xíu là bắt đầu nó vàng ngon vậy nè. Phải nướng 2 mặt thì bánh nó mới thơm. Còn nướng một mặt thì nó cũng ngon ha, nó vẫn chín ngon nhưng mà nó không được thơm bằng. Bánh này khi mới nướng ra thì cái viền nó giòn, để chút xíu nó sẽ xốp mềm. Đúng cái vị bánh kẹp ngày xưa luôn á. Mình làm theo cái kiểu bằng chảo, ngon lắm các bạn. Chỉ với một cái trứng thôi mà bánh thơm phức béo ngậy.
không có bị tanh mùi trứng đâu. Thơm thon thỏn cái mùi nước cốt dừa kết hợp với mùi men tươi tự nhiên đó, nên mình thấy cái bánh ăn nó sẽ hấp dẫn cái miệng hơn, nó không có bị mà ngấy. Đây, những cái lỗ khí này chính là rễ tre cho bánh nè. Nếu các bạn đổ dày là sẽ thấy rễ tre nó nhiều hơn. Mình đổ mỏng, bánh nhanh chín, mềm mại, ngon lắm. Cái mỏng mỏng vậy nè nó nhanh, mà ăn nó không ngán nữa. Các bạn làm nhiều á, nếu mà đổ nó dày lên á thì mình nướng giống như bánh bò nướng chảo. Mình sẽ để lửa thiệt là nhỏ và nướng rất là lâu nha, nó mới chín. Làm vậy giống như là mình làm bánh tráng sữa nướng hay là bánh tráng mè vậy đó. Làm bằng chảo tiện lợi, ai cũng sẽ làm được tại nhà luôn, không có cần dùng lò nướng. Đơn giản mà ngon thì mình luôn chia sẻ đến các bạn những cái công thức bánh thật là đơn giản nhất để cho các bạn mới học làm lần đầu cũng sẽ thành công. Chỉ với 300g bột mà mình ra rất là nhiều bánh luôn. Bánh này thì các bạn cứ để yên, mình cất vào trong hộp mình ăn được khoảng 3 ngày ha. Không có bị hôi hư gì đâu, cứ để ở bên ngoài bình thường thôi. Bánh xốp mềm ngon lắm, không có bị cứng gì hết. Bánh thì mới nướng ra nó sẽ giòn giòn, và mà các bạn ăn ngon nhất chính là bánh mới làm. Còn qua ngày hôm sau thì cái độ thơm nó sẽ giảm lại. Cũng có thể ngon nhưng mà sẽ không ngon bằng lúc mới nướng xong ha. Đây, mình sẽ cuộn lại được những cái miếng bánh ống luôn nè. Làm dễ mà ăn ngon thì mình chúc các bạn ai ai cũng thực hiện được thành công ha. Ngon miệng với món bánh tráng kẹp đơn giản bằng chảo, tiện lợi, nhanh chóng gọn gàng. Bữa nào mà thèm bánh á, có bột gạo các bạn cứ trộn rồi cái mình làm thôi ha. Và trong cơm mình có bán thêm các sản phẩm gia dụng, đồ dùng làm bánh, nhà bếp và tất cả các sản phẩm được liên kết với Shopee và Lazada. Thì các bạn có nhu cầu mua cứ bấm trực tiếp vào ảnh kênh mình nha. Chuyển đến cửa hàng lựa chọn, nhiều sản phẩm dữ lắm, thấy giá cả phù hợp thì chọn lựa mua, ủng hộ kênh mình. Bánh ngọt đậm đà, thơm phức, nhất là béo nước cốt dừa thì bánh nó mới ngon. Còn bánh này mình làm mà không béo là sẽ không được ngon. Thường các loại bánh quê truyền thống là phải kết hợp với nước cốt dừa, vừa ngon vừa dễ nè, làm cũng nhanh nữa. Lớp bột thì xốp mềm mềm, ăn ngon hơn bánh mì luôn. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 300g bột mì đa dụng, là các bạn lường 2 chén. Đường là mình có 100g thôi ha, chút mình chia 2 phần, thêm chút xíu muối nữa nè. 1 muỗng cà phê vung baking powder là khoảng 5g á. 1 cái trứng gà lớn nữa. 1 hũ sữa chua này là khoảng 100g nha, có đường hay là không đường gì cũng được. 1 túi sữa tươi 220ml. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho cái trứng vào trong thao nha. Bắt đầu mình sẽ làm phần bột trước. Cái trứng này cũng lớn. Rồi tiếp theo các bạn sẽ cho chút muối vô. Rồi mình sẽ cho phần đường vô ha. Đường thì các bạn cho vô đây khoảng ít thôi, 2 muỗng canh là được rồi. 1 hũ sữa chua. Sữa chua sẽ giúp cho bột của mình nó được lên men tốt và nó xốp ngon. Cái mùi vị nó cũng rất là ngon luôn. Thay vì các bạn dùng men, nhưng mà mình dùng sữa tươi kết hợp với sữa chua nữa là ra cái lớp bột nó thơm lắm. Sẽ khuấy đều để cho hỗn hợp này nó tan ra cùng với trứng. Sữa tươi thì các bạn cho vô ít thôi, không cần phải nhiều nha. Còn phần còn lại chút nữa mình sẽ làm cái phần kem. Cho nhiều quá nó bị lỏng á. 300g bột mì đa dụng 2 chén cũng cho hết vô đây luôn. Rồi bột nở 5g baking powder. Thêm móng vani nữa để khử cái mùi của trứng. Các bạn sẽ thêm vào khoảng 2 muỗng canh dầu ăn nha. Mình sẽ trộn đều lên. Cái hỗn hợp vậy là nó vừa nè. Nếu mà nó có hơi đặc thì các bạn thêm chút xíu sữa tươi nữa. Nhưng mà lúc đầu đừng có cho nhiều nó sẽ bị lỏng bột. Tại vì ở trong đây đã có cái trứng với 1 hộp sữa chua rồi. Trộn đều rồi mình nhồi. Dùng tay các bạn sẽ nhồi cho nó quyện lại thành khói. Trộn xong mà các bạn thấy cái phần bột khô nó không còn nữa là bột của mình nó mới đạt, nó vừa. Nhồi cho nó quyện lại một cái là được à.
Phần bột nó dẻo mềm, nó mịn và nó ẩm tay vậy nè, chứ nó đừng có quá khô ha, khô lại ra cái bánh nó không ngon đâu. Để bột ở đó, bây giờ mình thêm vào đây 2 muỗng canh bột gạo, chút xíu muối để mình làm cái phần kem. Phần đường còn lại nè, cho vô hết luôn. Sữa tươi hồi nãy cũng còn lại, mình cũng cho vô nha, nhưng mà cho từ từ thôi, để cái phần bột này nó tan kỹ, nó không có bị lợn cợn. Bột gạo hay là bột năng, bột bắp gì cũng được luôn. Các bạn có bột nào cứ dùng bột đó để tạo cái độ sệt cho kem. Mình trộn đều cho nó tan hẳn rồi hãy cho hết cái phần sữa tươi vô đây. Hồi nãy mình cho vào trong cái phần bột hết một ít rồi đó. Rồi thêm vào đây thêm 1 muỗng cà phê bơ thực vật nữa, để cái phần kem của mình nó thơm. Bắt lên trên bếp, các bạn sẽ khuấy đều với lửa nhỏ thôi nha, đừng có để lửa lớn quá để cho phần bột nó đặc lại, nó chín kỹ. Bơ lúc này nó cũng tan ra nè, sữa nó nóng lên, bột nó sẽ đặc lại từ từ để làm cái hỗn hợp kem nó phải có độ sệt. Đó, nó sệt vậy là được rồi nè, mình khuấy liên tục nó sẽ mịn. Rồi tắt bếp luôn ha. Mình rắc một ít bột mì khô, rồi cái mình lấy cái khối bột hồi nãy ra. Bột lúc này á, mình để nãy giờ nó cũng ẩm mềm. Bột khô cái mình nhồi sơ lại một cái để cho phần bột này nó mịn hơn á. Nó sẽ láng mịn, làm bánh này không có cần phải men, cũng không có cần phải tốn thời gian mình ủ nhiều nữa. Chia bột ra luôn. Các bạn thích cái bánh lớn hay nhỏ thì cái bước này có thể chia nha. Xong rồi mình phủ chút xíu bột khô nữa, túm từ bên ngoài vào trong. Lận mỗi một cái viên cho nó tròn á, ở bên ngoài nó sẽ láng. Một chút nữa các bạn làm tạo hình nó cũng đẹp hơn, nó không có bị sần phần da. Cứ làm tương tự. Làm hết sơ qua một lần, xong rồi cái phủ thêm bột khô. Mình sẽ vo cho nó tròn lại một cái rồi bắt đầu sẽ cán bột nha. Mỗi một cái viên bột nhớ phủ bột khô, không thôi nó dễ bị dính dữ lắm. Rồi bây giờ sẽ cán mỏng ra, cán dừa cho nó để dễ gói nhân á. Mình cán hết qua một lần xong rồi cái mình gói luôn một lần cho nó nhanh nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho cái phần kem lên nè, chia đều ra ha. Mỗi một cái viên các bạn cho kem vào giữa, cái mình túm lại. Mình làm theo cái kiểu bánh xếp nên cũng dễ lắm. Sẽ túm cho nó các cái mép này nè, nó đè chặt với nhau, nó không có bị bung. Nhớ là phải đè cho nó sát sát nha, chứ không thôi các bạn chiên nó sẽ bị bung á. Mình đè càng sát là càng ngon. Nhưng kem này á, nếu mà các bạn thích cho nó béo hơn có thể thêm một cái lòng đỏ trứng gà vô. Còn cái phần bột hồi nãy mình đã có cho cái trứng vào nên phần kem mình không có dùng trứng nữa. Rồi bây giờ bắt đầu sẽ đem đi chiên bánh. Dầu phải sôi, mình để ở mức lửa trung bình thôi nha, mình thả bánh vô chiên từ từ, đừng có để lửa cao quá. Bột của mình nó nhanh chín lắm, chút xíu là bắt đầu nó vàng à, các bạn trở bề nó, cho nó chín đều hai mặt, nó vàng á thì nó mới ngon nha. Đây nó nở nè, nhưng mà nó không có bị bung mép, nó nở ra ngon quá chừng luôn. Làm bánh này mình thấy còn dễ hơn bánh tiêu nữa. Cái lớp bột á nó xốp mềm, với nhân kem trứng cũng ngon. Còn làm bánh tiêu á thì các bạn thêm mè công thức với sữa chua là mình thấy lớp bột ra ngon, nó mềm ẩm và nó thơm. Rồi vậy là nó vàng ngon rồi, sẽ vớt lên ha, cái để cho nó ráo dầu. Các bạn cứ chiên lần lượt à. Mình chiên lửa trung bình để cho nó chín từ từ thì cái bánh nó mới giòn, đừng có chiên lửa áp nó chín không kịp á. Lấy cho nó ráo dầu thì hãy chắc nó qua một bên. Chiên chút xíu à, nhanh lắm các bạn. Mỗi một đợt bánh vài phút là nó chín nè, nó nở ngon quá chừng ha. Và cái phần bột này các bạn cũng có thể áp dụng cho bánh tiêu hoặc là bánh bao chiên cũng ngon luôn nha. Mình sẽ thêm lên đây một ít đường bột, còn không có thì khỏi, các bạn bỏ qua cũng không sao nha. Cho chút xíu đường bột lên cho nó ngọt đậm đà. Vậy là mình đã hoàn thành xong cái món bánh ngon với nhân kem rồi. Vừa dễ mà vừa nhanh nữa, không cần ủ bột gì hết.
không có cần phải tốn men, làm nhanh gọn lẹ. Đây, phần kem ở bên trong ngon quá chừng nè, bột cũng nở nữa, nở xốp mềm. Bánh làm kiểu này dễ nở lắm, nó không có bị chai đâu, nó nở phình và cầm lên nó xốp, nó nhẹ tay lắm. Đây, cái nào cũng ngập kem luôn, kem nhiều nhiều ăn nó mới ngon ha. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký ủng hộ kênh và bấm vào góc trái video lựa chọn sản phẩm mua ủng hộ kênh mình với ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.